phép lạ ngoạn mục, chữa lành bệnh tức khác qua lời chuyển cầu của chân phước Carlo Acutis. Acutis sinh ra ở London, có cha mẹ người Italy và chuyển tới thành phố Milan sinh sống từ khi còn nhỏ. Mẹ của Acutis cho hay con trai được xem là một thiên tài máy tính, nhưng cậu bé không dùng máy tính để giải trí. Từ khi còn học tiểu học, Acutis đã tự học viết mã lập trình bằng sách giáo khoa khoa học máy tính của trường đại học, sau đó học cách dựng video và tạo hoạt ảnh. Cậu bé đã lập ra một trang web để liệt kê các phép lạ và trông coi các trang web cho một số tổ chức công giáo địa phương. Acutis sùng đạo từ bé dù gia đình rất hiếm khi đi nhà thờ. Ngoài thời gian lập trình và chơi bóng đá, cậu bé nổi tiếng trong cộng đồng vì giúp đỡ những người nghèo khổ. Năm 2006, Acutis qua đời ở tuổi 15 vì bệnh ung thư máu. Giáo hoàng Francis quyết định phong chân phước cho Acutis do cậu bé được cho là đã thực hiện một phép lạ từ trên thiên đàng để cứu mạng Matteo, bé trai ở Brazil mắc bệnh rối loạn tuyến tụy hiếm gặp vào năm 2013. Matteo sinh năm 2009, gặp khó khăn trong ăn uống và đau bụng nghiêm trọng do căn bệnh hiểm nghèo. Cậu bé không thể giữ lại bất kỳ thứ đồ ăn nào trong dạ dày và liên tục nôn mửa. Khi Matteo gần 4 tuổi, em chỉ nặng 9 kg, sống dựa vào thực phẩm bổ sung vitamin và protein, một trong vài thứ cơ thể cậu bé có thể dung nạp. Bệnh tình khiến Matteo được dự đoán là không thể sống lâu. Mẹ của em, Luciana Viana, nhiều năm liền cầu nguyện cho con trai khỏi bệnh. Đúng lúc đó, một người bạn của cô là linh mục Marcelo Tenorio đọc được thông tin trên mạng về cuộc đời của Carlo Acutis và bắt đầu cầu nguyện cho nam thiếu niên này được tuyên phong chân phước. Năm 2013, linh mục Tenorio xin mẹ của Acutis một di vật của cậu bé rồi mời các tín đồ công giáo tham dự một thánh lễ cầu nguyện tại giáo xứ của mình, khuyến khích họ cầu xin Acutis chữa lành bất cứ điều gì họ cần. Mẹ của Matteo nghe tin về buổi lễ nên quyết định tham dự và cầu xin Acutis chữa lành cho con trai cô. Vào ngày diễn ra buổi thánh lễ, cô đưa Matteo và gia đình đến giáo xứ của linh mục Tenorio. Ngày 12 tháng 10 năm 2013, 7 năm sau cái chết của Acutis, một đứa trẻ bị dị tật bẩm sinh, tuyến tụy hình khuyên, đã chạm vào bức ảnh của vị thánh tương lai, bày tỏ mong ước như một lời cầu nguyện. Cháu ước mình có thể ngừng nôn nhiều. Nicola Gori, linh mục chịu trách nhiệm thúc đẩy quá trình phong thánh cho Acutis, kể với truyền thông Italy, nhắc tới cậu bé Matteo. Sự hồi phục diễn ra ngay sau đó, đến mức hoạt động của tuyến tụy trong cơ thể cậu bé thay đổi. Trên đường từ buổi thánh lễ trở về nhà, Matteo nói với mẹ rằng em đã được chữa lành bệnh. Về nhà, cậu bé đòi ăn khoai tây chiên Pháp, cơm, đậu và bò bít tết, những món ăn ưa thích của anh em Matteo. Cậu bé ăn hết mọi thứ trên đĩa, không nôn mửa. Ngày hôm sau và sau nữa, Matteo ăn uống bình thường. Viana đã đưa con trai đến bác sĩ và họ rất kinh ngạc trước việc cậu bé khỏi bệnh. Trước đây, tôi thậm chí không sử dụng điện thoại di động của mình, tôi không thích công nghệ. Carlo đã thay đổi cách nghĩ của tôi, cậu ấy nổi tiếng với việc nói về Chúa Giêsu trên Internet. Và tôi nhận ra rằng lời chứng thực của tôi sẽ là một cách để truyền giáo và mang lại hy vọng cho các gia đình khác. Hôm nay tôi hiểu rằng những điều mới mẻ đều có thể là tốt nếu chúng ta sử dụng nó cho mục đích tốt, Viana nói. Sau khi điều tra, Giáo hoàng Francis ngày 21 tháng 2 ra sắc lệnh công nhận tính xác thực trong phép màu của Acutis, mở đầu cho quá trình phong chân phước cho cậu bé. Lúc còn sống, Acutis luôn tỏ ra quan tâm đến mọi người, đặc biệt là những bạn bè có bố mẹ đã ly hôn, nên thường mời họ tới nhà để giúp đỡ. Cậu sẵn sàng đứng ra bảo vệ những người bạn bị khuyết tật khi họ bị bắt nạt ở trường. Trong những giây phút cuối đời, khi bác sĩ điều trị hỏi Acutis có đau đớn nhiều không, cậu bé đáp ở ngoài kia còn có nhiều người phải chịu đựng đớn đau nhiều hơn cháu. Acutis trút hơi thở cuối cùng vào sáng ngày 12 tháng 10 năm 2006 và được chôn cất tại Assisi theo nguyện vọng. Đó là quê nhà của Thánh Francis, thần tượng của cậu bé, người đã dành cả đời mình để giúp đỡ người nghèo. Do đại dịch Covid-19, mẹ con Matteo đã không thể sang Italy dự lễ tuyên phong chân phước của Acutis. Cậu sẽ cần một phép lạ nữa để trở thành thánh.